Anh em ơi, các anh em có hỏi là con máy hàng mini nó rẻ như thế này á, mà khi mình hàng 3 ly 2 thì nó có bị ngắt quãng hay không? Thì đây giờ mình cho anh em thấy được khả năng làm việc của máy nha. Dòng này nó rẻ, nó cực kỳ, mình nói rằng là nó gọi là rẻ nhưng mà nó trâu bò nha anh em. Đây, con này chỉ có 1.190.000, 150.000 chứ, bao ship, có luôn kính hàng điện tử cho anh em mình. Nhưng mà nó là hàng nó rất là đã luôn anh em. Thay vì bán giá quá cao, bên mình lựa chọn Phương Trúc bán giá rất rẻ để cho anh em mình xài nha. Đây là cái phôi mà gọi là phôi thế kỷ luôn á, bao nhiêu con máy hàng được bán ra từ cái phôi này đó. Bên mình test trên cái phôi rất là cũ rồi nhưng mà rất là mượt luôn ha. Dòng máy hàng chắc Pro 200 này á, hiện tại đang làm mưa làm gió cũng như là giá trị của nó rất là rẻ, anh em có thể đặt hàng từ gió hàng. Cảm ơn anh em rất là nhiều nha.